Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 112, chứng kiến Tây Quốc bị bao vây bởi những thế lực thù địch, Thạch Hạo đã ngay lập tức ra tay, nhưng theo đó, rất nhanh đã có người bỏ mạng. Lúc này, đứng giữa không trung, cầm chính kích trong tay, Thạch Hạo xoay tròn sau đó liền phóng người lao thẳng về phía đám người của mấy đại giáo lớn kia mà đánh. Trong khoảnh khắc đòn công kích phóng ra, lợi kích như được chỉ điểm liền phá tan thân thể của đám hung thú cùng người của những đại giáo, khiến bọn họ thương vong thảm trọng. Cuối cùng, thân thể đáp mạnh xuống khiến kình khí lan rộng khắp toàn trường. Đứng giữa không trung, Thạch Hạo dõng dạc tuyên bố cho đám người của đại giáo kia biết, hôm nay bọn họ sẽ phải trả giá về việc đem quân xâm lấn Tây Quốc. Bởi vậy, nghe xong những lời Thạch Hạo vừa nói, đám người của mấy đại giáo lớn thất kinh liền bỏ chạy tán loạn. Trên cái chuyện này, Thạch Hạo cũng liệt ra đám người Chính Vương và Bằng Cửu chuẩn bị binh mã, dẫn quân đến tận nơi chinh phạt những đại giáo lớn. Nhưng theo đó, ở bên trong hoàng cung Thạch Quốc, những chiến thuyền khổng lồ đã chở theo một đội quân thiện chiến rất nhanh đã liền hiện ra. Bởi vậy, là người chỉ huy, Thạch Hạo cần khích lệ sĩ khí toàn quân. Chính vì vậy, đứng giữa không trung, bàn tay khẽ động, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, 10 tòa động thiên đã liền khai mở. Sau lưng anh ấy, một con tăng lê khổng lồ cùng một con chu tước tỏa ra một màu đỏ rực đã liền hiện ra bao phủ khắp đất trời. Lúc này, Thạch Hạo giống như một vị quân vương với khí thế quân lâm thiên hạ duy ngã độc tôn, không có gì có thể so sánh. Cuối cùng, thu hồi bảo thuật, Thạch Hạo thân thể gãy động, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã liền xuất hiện trên chiến thuyền cùng mọi người tiến về phía trước. Thời gian trôi qua, chiến thuyền rất nhanh đã tỏa ra và đi khắp tám vực. Dưới cơn mưa tầm tã, Thạch Hạo đứng sừng sững ở vị trí trung tâm, phía sau anh ấy là những vị tướng lĩnh hừng hực khí thế, chuẩn bị chiến một trận với đám người của đại giáo. Cuối cùng, khi chiến thuyền dừng lại cũng là lúc báo hiệu Tần tộc gặp nạn. Lúc này trên chiến thuyền, Thạch Hạo đã liền bay xuống. Sau đó, anh ấy chậm rãi bước trên con đường dẫn về tòa cung điện lớn của Tần tộc, trên tay cầm một vật gì đó, dường như đó là thứ lúc trước đã hại mình. Thế nhưng đám người của Tần tộc cũng không để Thạch Hạo dễ dàng như vậy. Rất nhanh, trận pháp đã liền khai mở, nhưng theo đó, ở trên bầu trời đã liền phát sinh biến hóa. Mây đen kéo đến chỉ trong phút chốc đã bao phủ toàn bộ nơi này lại. Trên cái chuyện này, Thạch Hạo chẳng có chút nào lo sợ. Ánh sáng lóe lên, trên tay Thạch Hạo, một quả cầu vàng rực đã liền đánh thẳng về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, quả cầu vàng rực đã liền phá tan đi trận pháp của Tần tộc lưu lại tại Bất Lão Sơn, khiến đám tôn giả của Tần tộc khiếp hãi. Thế nhưng nén nỗi sợ hãi, ngay lập tức một tên tôn giả đã liền xuất hiện, sau đó liền lao về phía trước công kích Thạch Hạo. Đáng tiếc, hắn ta chưa đủ sức, chỉ trong tích tắc từ trên trời cao, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, chiến kích xuất hiện liền phóng về phía trước, phá tan cơ thể của tên tôn giả tới từ Tần tộc, khiến hắn ta bỏ mạng tại chỗ. Sau đó Thạch Hạo vẫn chưa dừng lại, ngay khi trận pháp bị phá vỡ, mang theo mấy nghìn cao thủ hậu bối của Thạch tộc liền trực tiếp xông vào Bất Lão Sơn và tiến hành quá trình chinh phạt của mình. Nương theo đó, một cảnh tượng hỗn loạn liền xảy ra. Có thể nói chiến dịch lần này, Bất Lão Sơn bị công phá, toàn bộ cao tầng đều bị diệt, thương vong vô số. Lúc này, đã tiêu diệt được Tần tộc, Thạch Hạo lại tiếp tục cuộc chinh phạt của mình. Tiếp theo, đại giáo xấu số chính là Bộ Tiên giáo. Nhưng theo đó, thời gian trôi qua, rất nhanh Thạch Hạo dẫn theo đội quân hùng đã tới được Bộ Tiên giáo. Ở bên trong, đám người kia chứng kiến sự xuất hiện của Thạch Hạo thì sợ hãi vô cùng, giống như phản ứng Bất Lão Sơn. Những tu sĩ của Bộ Tiên giáo ai ai cũng biến sắc, trong lòng vô cùng kinh ngạc. Tuy vậy, bọn họ cũng hiểu được nếu như không phản kháng, kết cục của họ sẽ giống như Tần tộc. Bởi vậy, từ bên trong Bộ Tiên giáo, một luồng kiếm khí vô cùng kinh khủng đã liền phóng ra, lao thẳng về phía Thạch Hạo mà công kích. Thế nhưng Thạch Hạo chẳng chút sợ hãi, ở giữa không trung, một cái đỉnh nhỏ màu bạc đã liền xuất hiện trong lòng bàn tay, sau đó nó từ từ chuyển động và cắn nuốt kiếm khí hóa giải toàn bộ đi pháp khí của đại giáo này. Trên cái chuyện này, người của Bộ Tiên giáo kinh hãi. Còn Thạch Hạo, ngay khi đám người kia còn chưa kịp á khẩu, thì trên tay anh ấy, pháp khí đã liền phóng ra phá hủy đi trận pháp bảo vệ ở nơi này. Sau một khắc, sông môn liền nổ tung, trong nháy mắt đã bị đánh thành một mịn, cái gọi là pháp trận Hồ Sơn toàn bộ tan rã. Người ở bên trong kêu to, cường giả thủ hộ sơn môn, tất cả đều nhanh chóng bỏ chạy, có vài người chậm một bước liền bị thần quang quét trúng, hóa thành tro bụi. Đến đây kết thúc tập 113 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại.